Bonjour, bienvenue à notre chaîne Postcard de Viti Rouge. Consultez notre site web www.vitirouge.com et notre recueil học đi thôi pour avoir des indications qui vous aident à apprendre le français plus facilement. Xin chào các bạn đến với kênh Postcard của Viti Rouge. Các bạn có thể truy cập website www.vitirouge.com hoặc là ấn phẩm học đi thôi để có thêm một số chỉ dẫn cho việc học tiếng Pháp. Pour cet épisode, je vais faire une autre chanson en karaoké pour vous aider à bien appliquer des règles de prononciation dans des vraies paroles de chansons françaises. Đối với tập này, mình sẽ tiếp tục giới thiệu cho các bạn một bài hát tiếng Pháp, phát âm nhưng mà phát âm thực hành với lại phiên bản karaoke, tập đọc lời một bài hát tiếng Pháp. Sau khi chúng ta đã học các cái nguyên tắc về phát âm rồi thì bây giờ đến lượt chúng ta thực hành vào lời bài hát để kiểm tra xem thử là mình đã nhớ được các cái nguyên tắc phát âm hay chưa. Aujourd'hui, je vais vous présenter une chanson classique, mais depuis quelques mois, ça devient plus connu, ça devient plus écouté sur YouTube ou sur Internet. C'est la chanson classique Gentleman Cambrioleur. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một bài hát cổ điển, nhưng mà cách đây khoảng vài tháng thì bài hát này được nghe nhiều hơn, được nghe nhiều trở lại, bởi vì nó xuất hiện trong một bộ phim, một series phim, chính xác là một series phim rất thu hút, một cái series phim mà mang điện ảnh Pháp tự dưng hot trở lại trên toàn cầu. Đó là series Lupin, Arsène Lupin, parler du cambrioleur Arsène Lupin. Arsène Lupin là một tên trộm. Mình nghĩ là đã có rất nhiều bạn là xem bộ phim này. Còn nếu như mà chưa xem thì các bạn cũng có thể xem. Ngoài ra thì bộ phim nó chuyển thể từ một cuốn tiểu thuyết, cho nên thành ra nếu các bạn muốn thì các bạn cũng có thể tìm đọc chuyện về Arsène Lupin. Voilà. Người ta vẫn nói là nếu như nước Anh thì có Sherlock Holmes thì nước Pháp thì có Arsène Lupin. Voilà. Mais on ne fait pas une épisode pour parler du film, mais on va parler de la chanson qui est interprétée dans ce film. J'ai bien rappelé que c'est une belle scène très romantique, très cliché de cette série. Ça m'impressionne beaucoup parce que ça fait très longtemps que je n'ai pas le sentiment qu'on est en train de faire une longue promenade à Paris avec sous la musique, sous la lumière, avec une scène très très romantique, ça donne beaucoup de touches parisienne dans cet épisode du film. Mình nhớ là bài hát này được vang lên và nó gây ấn tượng cho mình khi mà mình xem một tập ở trong phần 2 của series này. Thì có một cái cảnh mà hai nhân vật chính đi dạo ở Paris và với cái ánh sáng này, với những cái tòa nhà rồi cái nét đẹp cổ kính đó, và cái bài hát này vang lên và nó gây ấn tượng rất là mạnh. Mình không biết là các bạn có thích cái phân cảnh này trong phim hay không, nhưng mà sau khi mà xem đến cái phân cảnh đó thì mình mới nghĩ là cái bài hát này, sau mình đã đi tìm lại bài hát này để giới thiệu cho các bạn. Alors ici, le titre de la chanson, de cette chanson, Gentleman Cambrioleur, một tên trộm mà đào hoa, hay là kẻ trộm mà lãng tử, hay là kẻ trộm lịch lãm, tùy các bạn dịch. Và gentleman thì ngay cái tiêu đề của bài hát thì các bạn thấy nó có một từ tiếng Anh. Tác giả bài hát ấy, người ca sĩ họ hát, nó giống như là một cái từ mà đã được pháp hóa. Gentleman cambrioleur. Như vậy thành ra đối với cái từ này thì chúng ta cũng không giữ các cái nguyên tắc phát âm như bình thường, như là không đọc là Jean Le Mont chẳng hạn, không. Các bạn có thể nghe qua bài hát nếu như mà chưa nghe, và sau đó các bạn quay lại với tập podcast này để luyện phát âm. Mình sẽ đọc qua cho các bạn từng câu một của bài hát. C'est le plus grand des voleurs. Oui, mais c'est un gentleman. Il s'empare de nos valeurs sans nous menacer d'une arme. C'est le plus grand des voleurs. Oui, mais c'est un gentleman. Il s'empare de nos valeurs sans nous menacer d'une arme. Anh ấy là một cái trộm rất là nổi tiếng, nhưng mà anh ấy cũng là một quý ông rất lịch lãm. Anh ấy tước đoạt hết, vơ vét hết những cái thứ có giá trị của chúng ta.
nhưng mà không làm chúng ta sợ hãi, không đe dọa chúng ta bằng bất kỳ các loại vũ khí nào. C'est le plus grand des voleurs, oui, mais c'est un gentleman. Il s'empare de nos valeurs sans vous menacer d'une arme. Và đọc nối là d'une arme. Các bạn nghe một số từ như là grand voleur, s'empare, valeur, menacer, arme, une arme. Il vient chez vous la nuit, il vient chez vous la nuit, sans déranger votre sommeil, sans déranger votre sommeil. Il décroche sans bruit, il décroche sans bruit, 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 il décroche sans bruit. Le tableau acheté, acheté, acheté la veille. Le tableau acheté, acheté la veille. Il vient chez vous la nuit sans déranger votre sommeil, sommeil. Il décroche sans bruit le tableau acheté la veille. Il vient chez vous la nuit sans déranger votre sommeil. Il décroche sans bruit le tableau acheté la veille. Anh ấy sẽ tới nhà bạn vào lúc nửa đêm mà bạn không hề hay thức giấc. Anh ấy cứ vậy tháo xuống, không gây ra một tiếng động nào cả, cái bức tranh mà bạn vừa mới mua hôm kia. Puis avant de partir, puis avant de partir, partir. Après, après ces coupables travaux, après ces coupables travaux, il laisse un mot sur le piano. Il laisse un mot sur le piano. Puis avant de partir, après ces coupables travaux, il laisse un mot sur le piano. Rồi trước khi ra đi, sau những cái hành vi mà đáng buộc tội như vậy, thì anh ấy lại để lại một vài chữ ở trên đàn dương cầm, trên cái đàn piano. C'est le plus grand des voleurs. Oui, mais c'est un gentleman. Et chaque femme à son heure rêve de voir son visage. Et chaque femme à son heure rêve de voir son visage. C'est le plus grand des voleurs. Oui, mais c'est un gentleman. Et chaque femme à son heure rêve de voir son visage. C'est le plus grand des voleurs. Oui, mais c'est un gentleman. Oui, mais c'est un gentleman. Et chaque femme à son heure. Các bạn đọc nối qua. À son heure. Rêve de voir son visage. Cái trộm vĩ đại là tôi đấy. Đúng rồi, tôi là một quý ông. Phụ nữ thì các cô ấy cứ hàng giờ mong ngóng trông thấy dung nhan của tôi. De l'actrice à la danseuse, à l'épouse la meilleure, gentleman cambrioleur a gagné le cœur. De l'actrice, à la danseuse, à la danseuse, à l'épouse, la meilleure, gentleman cambrioleur, à gagner. Các bạn thấy có chữ G và chữ N, chúng ta đọc là nhờ nhé. Gagner le cœur. De l'actrice à la danseuse, à l'épouse la meilleure, gentleman cambrioleur, à gagner le cœur. Từ cô diễn viên nổi tiếng cho tới một vũ công tài năng, rồi từ một cái người phụ nữ đã có chồng cho tới những cái cô nàng mà được gọi là tuyệt vời nhất. Kẻ trộm quý ông là tôi đã giành lấy được hết trái tim của những cô ấy. Bài hát rất là ngắn, rất là đơn giản. Nội dung thì nó phản ánh lại một phần nào đó nội dung của bộ phim.
một vài chấm phá về nhân vật trong phim. Mình có đính kèm cho các bạn đây trong lời bài hát, ảnh chụp, một số các cái phân cảnh trong phim. Như vậy thì hy vọng là sau khi xem bộ phim này xong, nếu các bạn thích thì các bạn học thêm lời bài hát Gentleman Cambrioler này. Chúc các bạn hát được bài hát này và xem phim thật là vui vẻ. Merci pour votre attention. À des épisodes suivants sur notre chaîne Postcard de Vitti Rouge. Merci.